là tác giả Thanh Hùng là một người bạn dẫn rất nhiệt huyết, rất dễ thương, nhiệt tâm với nghề, được nhiều quý vị khán thính giả yêu thích. Gọi là khán thính giả vì là cả qua làn sóng radio, cả qua livestream, cả qua hình ảnh rất là đẹp trai như thế này. Xem Thanh Hùng là một người bạn rất thân thiết nên quý vị mới chọn có mặt ở đây. Thế nên là Lê Nhi với Thanh Hùng phải cảm ơn quý vị rất nhiều vì đã có mặt ở đây ngày hôm nay. Một tràng pháo tay cho Lê Nhi nữa, vì trong vô số muôn vàn lựa chọn, Lê Nhi đã chọn ở đây với Thanh Hùng.